Khi mà luyện tập rồi thì cần phải làm thế nào kết nối những cái gì đã học vào trong cuộc sống hàng ngày. Thì chúng tôi có hoạt động thứ tư, đó là hoạt động vận dụng. Hoạt động này thì thường là chúng tôi thiết kế là gồm có 2 dạng bài tập. Một bài tập là giúp cho các em nhớ lại cái động tác thông qua là nhận biết cái động tác này, thông qua là nhận biết rồi mô tả cái động tác này. Cũng có thể có bài là nhận biết rồi mô tả rồi, nhưng mà lại tập lại cái động